Vậy làm thế nào để chúng ta đi từ tế bào RNN mà chúng ta đã biết đến LSTM? Cấu trúc của tế bào RNN cổ điển như sau. Chúng ta có X thê và chúng ta có Y thê, đó là đầu ra, và sau đó chúng ta có vector trạng thái H. Vector này truyền thông tin từ các bước thời gian trước đến thời điểm hiện tại và đến các bước thời gian trong tương lai. Và đó là một phần bộ nhớ của RNN. Và ý tưởng là chúng ta thêm một thành phần thứ hai, thứ cũng là một bộ nhớ. Và chúng ta muốn gọi thành phần thứ hai là CT. Nhưng hãy xem xét RNN. Chúng ta nhân X thê, bạn có WX có thể học được. Và chúng ta làm vector trạng thái H thê. Chúng ta nhân nó với WH có thể học được. Và sau đó chúng ta cộng thêm độ lệch. Chúng ta chuyển nó cho tiếp tuyến hyperbol. Và nó tạo ra H thê mà chúng ta muốn chuyển cho ô tiếp theo ở bước thời gian tiếp theo. Và nếu chúng ta nhân H thê với một WF Y có thể học được khác, đó là đầu ra Y thê. Tuy nhiên, bây giờ chúng ta có một thành phần thứ hai. Và bây giờ chúng ta phải kết hợp H và C, và bằng cách nào đó chúng phải giao tiếp với nhau. Và một ý tưởng là thêm thông tin từ H vào C và thực hiện điều này một cách cụ thể. Vì vậy, hãy tiếp tục với cấu trúc mà chúng ta biết từ RNN. Vì vậy, chúng ta có X thê và nhân với P. Một tham số có thể học được và chúng ta muốn gọi đây là U phụ F và tôi muốn cho bạn thấy sau vài giây tại sao chúng ta sử dụng. Ngoài ra, chúng ta cũng muốn nhân H thê với một WF có thể học được và tất nhiên chúng ta cũng muốn thêm độ lệch. Và sau đó, chúng ta muốn thêm thông tin này vào C và chúng ta sẽ làm điều đó như thế nào? Vì vậy, chúng ta chuyển thông tin này cho sigmoid. Và sau đó, chúng ta nhân kết quả theo từng phần tử với vector CT. Vậy HT là một vector. CT cũng là một vector trạng thái. Và nếu chúng ta nhân chúng theo từng phần tử, tất nhiên chúng phải có cùng hình dạng. Và điều gì thực sự xảy ra nếu chúng ta làm điều đó? Vì vậy, ví dụ, nếu nó hóa ra thì do WF có thể học được UF và BF rằng đối với một số trạng thái, chúng ta nhận được giá trị bằng 0 và chúng ta nhân nó với CT theo từng phần tử. Những giá trị đó sẽ được đặt thành 0. Vậy và nếu điều đó xảy ra, thì có nghĩa là chúng ta quên đầu vào từ các bước thời gian trước. Nếu bạn nhân nó với 0, những giá trị đó sẽ bị xóa. Vì vậy, bất cứ điều gì đã xảy ra trước đó, trong các bước thời gian trước, chúng ta nhân nó với 0. Những giá trị đó sẽ bằng 0. Và nếu bạn cũng làm điều này cho các bước thời gian tiếp theo mọi lúc, nó sẽ bằng 0 trong suốt thời gian. Đó là lý do tại sao phần này được gọi là forget gate, cổng quên. Và đó là lý do tại sao chúng ta sử dụng thuật ngữ FF. T và các chỉ số F cho WF, U và B, đó là forget gate, cổng quên. Nhưng vì lý do tương tự, bạn thực sự cũng có thể gọi nó là bộ nhớ hoặc cổng ghi nhớ, vì nếu giá trị này là 1, thì chúng ta giữ lại thông tin. Nhưng thông thường nó được gọi là forget gate, cổng quên. Vì vậy, chúng ta nhân các giá trị này theo từng phần tử, và nếu có một giá trị là 0, thì nó sẽ xóa, có thể nói, thông tin từ bước thời gian trước của CT. Và đó là lý do tại sao nó được gọi là forget gate, cổng quên. Vì vậy, đó là phương trình. Vì vậy, chúng ta lại có các giá trị có thể học của chúng ta. Chúng ta nhân UF với XT, WF với HT từ các bước thời gian trước với T-1. Chúng ta thêm một độ lệch, và sau đó chúng ta chuyển nó cho sigmoid. Và đó là giá trị cho forget gate, cổng quên của chúng ta. Tuy nhiên, vấn đề là nếu chúng ta nhân nó với 0 ở một bước thời gian cụ thể, thì nó sẽ bằng 0 mọi lúc.
Vì vậy, bất kể giá trị nào chúng ta sẽ nhân nó ở các bước thời gian tiếp theo. Và đó thực sự là một vấn đề, bởi vì nó có thể là điều gì đó mà chúng ta đã quên nó có thể quan trọng trong bước thời gian tiếp theo. Vì vậy, bằng cách nào đó chúng ta phải có một cổng khác, cung cấp cho chúng ta khả năng sửa quyết định này. Và cách dễ nhất là có một cổng khác, nơi chúng ta chỉ truyền thông tin và chỉ cần thêm nó. Vì vậy, chúng ta đang đặt lại giá trị. Và chúng ta muốn làm điều này như một hàm tiếp tuyến hyperbole để nén. Nhưng điều đó sẽ quá đơn giản, bởi vì chúng ta vẫn muốn học khi nào chúng ta sẽ làm điều đó. Và ý tưởng là chúng ta thêm một cung khác với một sigmoid, và chúng ta nhân đầu ra từ sigmoid với đầu ra từ hàm tiếp tuyến. Vì vậy chúng giao tiếp với nhau. Và chúng ta làm điều này theo từng phần tử, bởi vì sau đó chúng ta quyết định phần nào nên đưa đầu vào cho CT của chúng ta. Và sau đó chúng ta có thể đặt lại nó nếu chúng ta thêm giá trị kết quả. Và vì đó là một đầu vào mà chúng ta có thể thêm vào, nó được gọi là IT hoặc Input Gate, cổng vào. Và ở đây, chúng ta cũng thêm các tham số có thể học được, vì vậy cũng bạn một lần nữa, chúng ta nhân xt với một vector hoặc ma trận UI. Chúng ta làm tương tự với ht-1. Vì vậy, chúng ta nhân nó với y có thể học được, và chúng ta cũng thêm độ lệch BI. Vì vậy, phần này ở đây cũng chứa các tham số có thể học được. Vì vậy chúng ta có mạng sẽ học thông tin nào mà nó chuyển qua cổng vào, và sau đó chúng ta làm tương tự cho cổng. Được ký hiệu là C-ngang ở đây. Nó lại có cùng cấu trúc, nhưng bây giờ chúng ta có tiếp tuyến hyperbole. Tôi chỉ muốn nói rằng không có cấu trúc cụ thể của một LSTM. Vì vậy, chúng là các cấu trúc LSTM khác nhau, và chúng cũng có thể thay đổi theo chi tiết này. Vì vậy, bạn cũng có thể thấy, ví dụ, một cấu trúc trong đó hàm tiếp tuyến hyperbole này, chẳng hạn, là một hàm kích hoạt khác, sigmoid hoặc một cái gì đó. Ngoài ra, các cấu trúc và cổng khác có thể hơi khác. Vì vậy, chúng là các cấu trúc khác nhau, các phiên bản của một LSTM, nhưng ý tưởng tổng thể luôn luôn giống nhau để chúng ta có những, hãy nói là hai cổng cạnh tranh, cổng quên và cổng vào. Nhưng sau đó, tất nhiên, chúng ta vẫn muốn có một đầu ra CT trong HD. Vì vậy, ví dụ, nếu chúng ta nhìn vào HT, nó không thay đổi gì cả. Vì vậy, chúng ta chỉ cần chuyển nó đi mặc dù chúng ta có một số tham số có thể học ở đây, tham số có thể học ở đây, tham số có thể học ở đây, nhưng chúng không thực sự ảnh hưởng đến HT. Vậy những gì chúng ta sẽ làm bây giờ là chúng ta thêm một phần khác. Đầu tiên, chúng ta lại thêm một sigmoid, trong đó chứa các tham số có thể học. Và sau đó, chúng ta cũng liên kết CT với HT của chúng ta, vì hãy nhớ rằng, chúng ta đã sửa đổi CT. Chúng ta đã chuyển nó cho tế bào ở trạng thái tiếp theo, nhưng chúng ta cũng phải chuyển HT. Và nếu chúng ta nhìn vào thành phần này ở đây mà không có những thay đổi đó, thì nó chỉ truyền cùng một giá trị. Vì vậy bây giờ, chúng ta muốn kết hợp nó với CT để chúng ta cũng thay đổi HT và do đó, chúng ta tạo ra một cái gọi là output gate, cổng ra. Đây là phần ở đây. Và sau đó chúng ta nhân kết quả của output gate, cổng ra một lần nữa, theo từng phần tử với những gì chúng ta nhận được từ CT. Vì vậy, đó là ý tưởng tương tự. Để chúng ta có một ảnh hưởng của HT đến CT, chúng ta có thể đặt lại ảnh hưởng này, và chúng ta cũng có một ảnh hưởng từ CT đến HT. Vì vậy, đó là ý tưởng tổng thể. Và tất nhiên, chúng ta cũng muốn tìm hiểu đầu ra sẽ như thế nào. Và đó là lý do tại sao output gate, cổng ra, có những tham số có thể học được ở đây. Và một lần nữa, nó có cùng cấu trúc. Và ở đây, bạn cũng có thể thấy LSTM với các cấu trúc hơi khác. Vì vậy, cuối cùng,
Khi chúng ta có output gate cổng ra, như tôi đã nói, chúng ta nhân cái này theo từng phần tử với những gì chúng ta nhận được từ CT, và chúng ta có hàm tiếp tuyến hyperbole ở giữa để nén. Vì vậy, điều đó không thể học được ở đây. Vì vậy, do đó, để tôi chỉ đánh dấu tất cả các phương trình này. Vì vậy, đây là tập hợp các phương trình, trong đó chúng ta có tất cả các tham số có thể học được của chúng ta. Và tôi cũng muốn đánh dấu điều này trong những ô này ở đây. Đó là lý do tại sao nó được tô màu xanh ở đây, để chỉ ra rằng chúng ta thực sự có thể học được, trong khi hàm tiếp tuyến hyperbole ở đây không có các tham số có thể học được thực tế. Nó chỉ để thay đổi tỷ lệ các giá trị đó. Được rồi, vì vậy, do đó, tổng thể. Các phương trình là như thế này, vì vậy chúng ta có hai tham số có thể học được ở đây, và sau đó chúng ta kết hợp các cổng khác nhau này. Và bây giờ chúng ta hãy xem xét hình dạng của các ma trận này, vì mọi thứ giống như hình dạng và kích thước của ma trận, và vector phải có ý nghĩa, và phải cộng lại. Vì vậy, và chúng ta hãy bắt đầu với một cái gì đó đơn giản. Vì vậy, chúng ta có đầu vào xt của chúng ta. Đó chỉ là một ma trận một lần một. Nếu chúng ta giữ cho nó đơn giản, và chỉ có một tính năng LSTM, và sau đó, đối với LNN của chúng ta có thể nói, được rồi, tham số có thể học được UF chỉ là một vector. N lần 1 và N đề cập đến số lượng trạng thái sau đó. Nếu chúng ta làm điều đó, tất nhiên, nó phải duy trì cùng hình dạng thông qua tất cả các phép toán này mà bạn có ở đây, cụ thể là trong dấu ngoặc ở đây. Vì vậy, BF, tức là độ lệch, cũng phải có cùng cấu trúc, bởi vì nếu không, bạn không thể cộng các vector này lại với nhau. Và sau đó chúng ta chuyển nó đến một hàm sigmoid. Hàm này không thay đổi cấu trúc hoặc hình dạng của các vector. Vì vậy, đầu ra của forget gate, cổng quên, ft cũng phải có cùng cấu trúc. Và nếu chúng ta cũng nhân phần tử này với ct, và cả ht thì ht cũng phải có cùng cấu trúc, nếu không nó không có ý nghĩa. Và do đó WF là gì? WF thì phải là một ma trận n nhân n, vì nếu chúng ta nhân cái này, với ht-1 nó lại trả về một vector n nhân 1. Và sau đó mọi thứ có hình dạng chính xác và mọi thứ đều có ý nghĩa. Và đối với tất cả các cổng khác, nó có cùng cấu trúc nếu bạn xem các phương trình. Vì vậy, chúng ta chỉ cần duy trì cấu trúc tương tự, do đó, trong toàn bộ OLSTM. Vì vậy, tương tự đối với input gate cổng vào, output gate cổng ra, và đối với thứ mà chúng ta gọi là C gạch ngang. Vì vậy, do đó, chúng ta thực sự đã hoàn thành với LSTM của mình. Vì vậy, chúng ta có tất cả những cổng khác nhau này ở đây, và các thành phần H và C khác nhau giao tiếp với nhau như thế nào. Nhưng thực ra còn một điều nữa khác biệt bây giờ. Vì vậy, hãy nhớ lại trường hợp của LNN. Chúng ta đã có HT và chúng ta đã nhân nó với tham số có thể học WI để tạo ra một đầu ra IT, mà sau đó cũng là dự đoán cho các giá trị trong tương lai. Đối với một LSTM, điều đó thực sự không phải là trường hợp. Vì vậy, đầu ra của O chỉ là vector trạng thái HT của chính nó. Nhưng bằng cách nào đó chúng ta vẫn phải chuyển nó hoặc phải ánh xạ nó vào dự đoán IT của chúng ta. Và nó hoạt động như thế nào? Vì vậy, ý tưởng là chúng ta tính HT cho tất cả các bước thời gian khác nhau. Và sau đó chúng ta có tất cả các giá trị cho vector HT cho tất cả các thời điểm khác nhau. Và sau đó chúng ta thêm một lớp dense, lớp dày đặc sau đó. Và trong lớp dense, lớp dày đặc, chúng ta có thể chuyển đổi các giá trị đó từ vector trạng thái HT thành đầu ra thực tế IT. Và đây là đầu ra thì chúng ta có thể. Đó là những dự đoán. Đó là những gì chúng ta có thể so sánh với dữ liệu huấn luyện thực tế IT, và nơi chúng ta có thể tính hàm loss.
Vì vậy, O của chúng ta không giống như O ERNN cổ điển không tạo y thê làm đầu ra trực tiếp, nó tạo ra H thê làm đầu ra, vector trạng thái. Nhưng chúng ta chuyển đổi đầu ra này bằng một lớp dense, lớp dày đặc thành y thê, và sau đó chúng ta có thể so sánh dự đoán của mình với giá trị thực tế nếu chúng ta thực hiện việc huấn luyện. Vì vậy, đó là một điều mà chúng ta cũng muốn thêm. Và trong các khóa học trước đây, chúng ta đã sử dụng lớp dense, lớp dày đặc rồi, và chúng ta sẽ chỉ sao chép và dán lớp dense, lớp dày đặc, và chúng ta có thể trực tiếp thêm điều này vào LSTM của mình. Nếu bạn không có lớp dense, lớp dày đặc từ các bài giảng trước, bạn chỉ cần truy cập vào kho lưu trữ trên GitHub và chỉ cần sao chép và dán nó. Vì vậy, có một lớp dense, lớp dày đặc và sẽ tự động phù hợp với LSTM của chúng. Vì vậy, chúng ta sẽ thêm lớp dense, lớp dày đặc này sau đó khi chúng ta có O của mình. Vì vậy, đó là một sự khác biệt không cơ bản, mà là một sự khác biệt nhỏ. Vậy là chúng ta đã có tế bào LSTM của mình. Và bây giờ chúng ta đã sẵn sàng để thiết lập mã và tạo LSTM của mình. Do đó, bây giờ chúng ta hãy chuyển sang giao diện người dùng của mình hoặc đến phần mà chúng ta muốn viết mã, mà trong trường hợp của tôi là Spider. Và điều chúng ta muốn làm cuối cùng, mục tiêu của bài giảng là chúng ta lấy một bộ dữ liệu như thế này. Ví dụ, trong đó chúng ta có, hãy nói, một hành vi định kỳ ngắn hạn mà chúng ta cũng thêm một số nhiễu ngẫu nhiên để thử thách mạng một chút. Nơi chúng ta cũng có một sự thay đổi dần dần, một sự thay đổi dài hạn. Và chúng ta muốn xem LSTM giải quyết việc đó như thế nào so với LNN. Và chúng ta sẽ thấy sau đó vào cuối bài giảng rằng LSTM tốt hơn rất nhiều trong việc dự đoán cả sự thay đổi dài hạn hơn LNN cổ điển. Và chúng ta sẽ làm điều này trong chương tiếp theo. Vì vậy, tôi muốn kết thúc ở đây. Và sau đó tôi muốn thiết lập mã trong chương tiếp theo.